Hello, xin chào tất cả các bạn và các em học sinh. Hôm nay chúng ta sẽ học bài số 4, đoạn mạch mắt nối tiếp trong sách giáo khoa vật lý lớp 9 nha các em. Bây giờ đoạn mạch mắt nối tiếp nè. Mạch mắt nối tiếp để mạch mắt nối tiếp nó sẽ như thế này. Đây, mạch nối tiếp đây. R1 và R2 như thế này người ta gọi là mắt nối tiếp. Nha. Còn mắt song song là như thế nào? Mắt song song là như thế này, mắt song song. Đúng rồi. Cái này là mắt song song. Đây là mắt nối tiếp. Mắt nối tiếp thì mình thấy y nó sẽ như thế này. Đây là con đường xe chạy, số lượng xe chỗ này có bằng số lượng xe chỗ này không? Có bằng số lượng xe chỗ này không? Bằng. Nó chạy đến một con đường mà, đúng không? Cho nên nó có này, y bằng y1 bằng y2. Bởi vì y là cái dòng điện này cũng như dòng xe chạy, được không? Thì dễ hiểu, hiểu không? Như chỗ này y có bằng y1 y2 không? Y1 ở đây, chỗ đây sao? Có bằng không? Y bằng y1 bằng y2 không? Đây tôi có ba, nó tách hai dòng xe ra sao bằng này. Yeah. Như với đối với trường hợp song song này là y sẽ bằng y1 cộng y2, rồi hai dòng xe tách ra, nhớ nha. Rồi, nhưng mà ngược lại là u trong đây là bằng nhau này, nhưng mà u đây này, u là u1 từ đây đến đây, còn u2 từ đây đến đây, thì u nó sẽ bằng u1 cộng u2. Còn cái r thì mắt nó tiếp sao? Đây là một cản trở 1 và đây là một cản trở 2, thì cản trở của động mạch thì bằng gì? Cản trở của cả đoạn mạch sẽ bằng cản trở của hai cái nó cộng lại. Hiểu không? Nếu như mình chạy trên cái đường này gập ghềnh, rồi chạy qua đường này gập ghềnh thì xe mình có chạy chậm lại không? Chậm lại thì cái độ cản trở thì gấp đôi lên, đúng không? Nhiều lên. Thì đây mình sẽ có cái công thức này, thức này nha các em. U1 trên R U2 bằng R1 trên R2. Lý do sao bằng U1 trên U2 bằng R1 trên R2? Bây giờ mình có gì đây? Mình có là U1 nè trên R1 nè là bằng U2 trên R2 nè. U1 trên R1 là gì phải không? Theo định luật ôn thì U1 trên R1 tức là Y1. Đó. Bởi vì mình có là Y1 bằng Y2 này, để mình suy ra. Cái bút này của thầy không, của con đi. Mình để làm đơn giản nữa. Nhớ là U1 trên R1 bằng U2 trên R2 này nữa lên. Bị Y1 bằng Y2. Và ta có một cái công thức nữa là cản trở trên toàn mạch sẽ bằng được rồi, đây dưới đây. Đây. Cản trở lên toàn mạch này sẽ bằng điện trở R1 cộng R2. Này, phải nhớ đó nha. Như vậy mạch nó tiếp là Y bằng Y1 bằng Y2, U sẽ bằng U1 cộng U2 và R là bằng R1 cộng R2. Đó, mình chỉ cần nhớ đó là được rồi. Bây giờ qua bài vận dụng này. Cho mạch điện có sơ đồ như hình 42. Khi công tắc K mở, hai đèn có hoạt động không? Bây giờ con trả lời thử. Khi công tắc K mở thì hai đèn có hoạt động không? Không. Dòng điện có chạy qua đâu mà hoạt động, phải không? Như vậy K mở thì hai đèn này không hoạt động.
Vì sao? Bởi vì có mở dòng điện đâu có chạy qua được đâu, ngắt mạch rồi. Khi công tắc ca đóng cầu chì bị đứt, hai đèn có hoạt động không? Vì sao? Ca này đóng nhưng mà cầu chì đứt thì có hoạt động không? Cũng không luôn. Vì tí đứt thì dòng điện không có chạy qua được. Khi công tắc ca đóng, dây tóc đèn D1 bị đứt, dây tóc này bị đứt, đèn 2 có hoạt động không? Cũng không luôn. Như vậy bất cứ chỗ nào bị đứt thì cũng không luôn. Rồi bây giờ tao qua bài số 5. Câu số 5 này. Cho hai điện trở R1 bằng R2 bằng 20 ohm. R1. Tính điện trở tương đương của đầu mạch đó. Tính trở tương đương này coi nè. Ghi R tương đương bằng này nè. Cái số này nào. Vâng. Tiếp đi. Bằng thế số này nào. Bằng tiếp. Đúng không? Bao nhiêu? 40 gì? 40 ohm nha, 40 này 40 ohm đó nha. Rồi tiếp tục. Tiếp tục này, mắc R3 nè, mắc thêm R3 bằng 20 ohm vào đoạn mạch trên. R3 này. Tính điện trở tương đương của đoạn mạch mới bằng bao nhiêu? So sánh điện trở đó với mỗi đèn, mỗi điện trở thành phần. Để áp dụng thế này. Áp dụng đi. Ra tương đương phần. Cái số nào? Đâu nè, cho 20 thôi mà. Ủa cũng 20 hả? 20. Rồi, ok. So sánh điện trở đó. Điện trở đó là điện trở này nè. Với điện trở thành phần thì sao? So sánh điện trở đó với điện trở thành phần thì mình thấy sao? Nói này điện trở thành phần thì 20 mà nó 60 thì sao? Nó gấp 3 lần điện trở thành phần, phải không? So sánh đó mà, nói thôi gì đâu. Rồi bây giờ qua nè, mở rộng nè, mở rộng. Điện trở tương đương của đoạn mạch gồm 3 điện trở mắc nối tiếp bằng tổng các điện trở thành phần. R tương đương bằng R1 cộng R2 cộng R3 nha. Rồi bây giờ mình mới có kết luận nè. Đối với đoạn mạch gồm 2 điện trở mắc nối tiếp, cường độ dòng điện có giá trị như nhau tại mọi điểm, tức là Y sẽ bằng Y1 bằng Y2. Thầy nói rồi đó, vì nó chạy trong một dòng nó giống nhau hết. Hiệu điện thế giữa hai đầu đoạn mạch bằng tổng hiệu điện thế giữa hai đầu mỗi điện trở thành phần. U sẽ bằng U1 cộng U2. Điện trở tương đương của đoạn mạch bằng tổng hai điện trở thành phần. R tương đương bằng R1 cộng R2. Hiệu điện thế giữa hai đầu mỗi điện trở tỷ lệ thuận với điện trở đó. U1 hay U2 bằng R1 chia R2. Bởi vì là U1 chia R1 là bằng D1, U2 chia R2 là bằng D2.
Như vậy bài học của mình đoạn mạch mắt nối tiếp chừng này là xong. Bây giờ mình qua phần bài tập, nha các em. Điện trở mắt nối tiếp đây. Rồi bây giờ mình qua bài số 4, điện trở mắt nối tiếp. Giờ con làm bài này. Hai điện trở R1, R2 và am kế được mắc nối tiếp với nhau vào hai điểm AB. Vẽ sơ đồ đoạn mạch đây. Vẽ sơ đồ đoạn mạch đây. Vẽ sơ đồ đoạn mạch đây được không? Vẽ đây. Đây. Rồi là sơ đồ xong rồi đó. Cho R1 bằng 5, R2 bằng 10. Am kế chỉ mấy đây. Tín hiệu liên thế. Đây bạn. Đây đúng rồi. Không, đi đây nhưng nó ngoài được. Cái nụ vào đi. Đây 4 lần đi R tương đương mà RTD rồi. R1 cộng R cái số à. Rồi dưới mình ghi U bằng Y nhân R, U bằng Y nhân R tương đương tương đương RTD đi nè, bằng dưới đâu có tương đương, bằng tiếp mới kêu tương đương không? Cái số à. Bằng tiếp 2 nhân 15 30 ra 3 luôn. Rồi xong rồi, đó là cách 1, ghi đó là cách 1. Rồi ghi cách 2. Cách 2 ghi cách 2 này, ghi U1 bằng Y1 nhân R1. Y1 của mình nó cũng bằng Y này cho nên nó bằng công thức 2 nhân R1 của mình là mấy đây 5 là bằng 1 luôn, 1 vuông. Các anh cũng thiếu chữ mol luôn, vờ đâu chứ vờ thiếu chữ đó. Tiếp tục ghi xuống dưới U2. U2 bằng gì? Y2 nhân R2. Đúng rồi. Còn Y2 của mình cũng là 0,2. Rồi R2 của mình là 15 cũng là đó. Rồi mình 10 chứ. R2 10 bằng 2V. Rồi giờ mình xuống dưới mình ghi UAB sẽ bằng UAB, AB tục xuống chút. B bằng U1 cộng U2.
U1 là bằng 1 này, cộng 2, 1 cộng 2 bằng 3 vuông. Rồi 6. Như vậy cách đây có bằng dưới cách dưới không? Cách đây UAB là mấy? Đây cũng đi UAB này. Mấy? Bằng 3, dưới cũng 3 phải không? Gần nhau không? Như vậy cách 1 là mình tính R tương đương, rồi mình chia ra được UAB. Cách 2 là mình tính U1, U2, rồi mình chia ra được UAB. Đó là mình làm bằng hai cách. Tiếp tục bài số 2. 42. 2 đọc đề làm nè. Một điện trở 10 ohm được mắc vào chịu điện thế 15, 12V. Tính cường độ dòng điện chạy qua điện trở đó. Tính qua này đó. Độ là y á, y đây, y 42, y 42, y bằng u chia r. Bằng 1,2, 1,2 không bằng chữ A. Rồi bây giờ muốn kiểm tra kết quả tính ở trên, ta có thể dùng âm be kế để đo. Muốn âm be kế chỉ đúng giá trị cường độ dùng điện đã tính được phải có điều kiện gì đối với âm be kế, vì sao? Bây giờ muốn đo âm be kế ta phải bắt ở đây nè, nhưng mà mình phải đúng thì phải có điều kiện gì của âm be kế? Giải được không? Vì u y là bằng u chia r. Nếu âm be kế nó có điện trở tới nền thì mình phải cộng vô nữa không? Mình phải cộng vô nữa thì chỗ này nó sẽ lớn lên. Lớn lên thì chỉ số đo sẽ khác đi. Như vậy muốn mà cái chỉ số đo này á nó đúng giá trị cường độ dòng điện á, thì điện trở của âm be kế này á, là mình coi như nó là bằng 0. Điện trở nó rất là nhỏ nha, coi như bằng 0 thì mình đo ra nó mới không có bị sai số. Rồi bây giờ con làm bài số 1343. 13. 43 này. Bốn ba sao không? Cho mạch điện có sơ đồ như hình 41, trong đó điện trở R1 là bằng 10 ohm, R2 là bằng 20 ohm. Hiệu điện thế giữa hai đầu động mạch AB là bằng 12V. Bây giờ hỏi số chỉ của bên kế và em bên kế là bao nhiêu? Tư làm bài con này. Giờ hỏi số chỉ em bên kế và bên kế là bao nhiêu? Bây giờ làm sao? Bây giờ mình phải tính cái âm bên kế này trước. Mình ghi ra R tương đương bằng R tương đương bằng R1 cộng R2. Bằng 10 cộng 20. Ôm. Bây giờ y bằng UAB chia ra tương đương. Đặt ngang cái này giờ nó 9 rồi mà làm này.
Rồi tương đương cái số vào UAB là 12. Bóng à, không biết bóng à. Tích 4 âm đây. Rồi bây giờ mình nói là vậy âm be kế chỉ 0,4 ampe đi vô. Vậy ampe kế chỉ 0,4 ampe. Rồi bây giờ chỗ này nè, muốn cái volt nó chỉ bao nhiêu thì mình làm sao nè, mình ghi là I1 bằng Y, như ghi I1 bằng Y bằng 0,4 ampe. Rồi mình xuống dưới mình ghi là U1 bằng I1 nhân R1. Rồi, I1 mình mới vừa tính đó là 0,4 đó. Rồi R1 của mình là đây là 10 nè, nhân qua là sẽ được 4V 4V. Rồi mình ghi là vậy ampe, vậy volt kế chỉ 4V. Thấy chưa, thấy hay không? Vậy volt kế chỉ 4V. Bây giờ thầy nói lại nè, qua đây nhìn nè, nhìn lên đây. R1 bằng 10 ohm, R2 bằng 20 ohm, UAB là 12, như vậy mình tính là tương đương đây sẽ là cộng hai cái này lại là ra 30 ohm nè. Muốn tính đi mình phải lấy UAB chia R tương đương đó. UAB là 12 đúng không, chia R tương đương là 30 thì được 0,4 ampe. Như vậy cái ampe kế chỉ là 0,4 ampe. Y nó qua đây 0,4 thì nó chạy qua đây cũng là 0,4, cho nên Y1 của mình là 0,4, R1 mình là 10, như vậy U1 nó là bằng Y1 nhân R1, 0,4 nhân 10 là 4, như vậy volt kế này chỉ 4V, hiểu không? Bài số 44 coi cho mạch điện có sơ đồ như hình 42 này, trong đó điện trở R1 là bằng 5 ohm, R2 là bằng 15 ohm. Volt kế chỉ là 3V. Bây giờ số chỉ của em về kế, số chỉ của em về kế này là bao nhiêu? Bây giờ muốn tính số chỉ của em về kế này thì mình phải tính được Y1 của này. Ở đây mình có Y2 chỗ này. Thì mình có U2, mình có R2 này. Giờ cái tính R tương đương chứ. Là Y chỗ này xong rồi cũng bằng Y chỗ này, cũng bằng Y chỗ này luôn. Rồi mình ghi luôn. Mình ghi là ghi lên ghi Y2 đó là Y2 bằng U2 chia là 2. U2 là 3 nè, 3 chia cho 15, 3 chia cho 15 bằng 0,2, 0,2 ampe. Mình xuống dưới mình ghi dòng là Y bằng Y1 bằng Y2 bằng 0,2 ampe. Đó, trong kết luận nói đó là vậy, ampe kế chỉ 0,2 ampe. Bạn nên đừng nghĩ chút. Bây giờ biết là gì? Tín hiệu điện thế giữa hai đầu AB. Rồi bây giờ mình tính R tương đương nè. R tương đương bằng R1 cộng R2 bằng 5 cộng 15.
Bây giờ mình tính UAB bằng y nhân r tương đương y của mình là cái hai rồi tương đương là mới tính ra nó là 20. Cái nhân hai là 4 hả? 4 quân đó, thì thế đó là 4 quân thôi. Xong rồi ok, ở đây nó có nhiều bài 45 46 47 48 49 40. Để đâu còn mới làm hết luôn. Đến đây nghĩ cho nó chú nữa. Mình qua phần đoạn mạch mắt song song. Bài số 5. Thì đoạn mạch mắt song song thì sẽ có cái rất là hay. Đây, y sẽ bằng y1 cộng y2. Vì cái y của mình nó chạy xuống đây nó sẽ tách ra làm hai. Dương chạy qua làm này. Nó chạy xuống đây nè, tách ra làm hai. Cho nên chỗ này là y sẽ bằng y1 cộng y2. Nhưng mà ngược lại đoạn mạch song song là nó có hai cái là nó chịu điện thế nên nó phụ thuộc vào hai cái điểm mút này thôi. Cho nên nó U1 nó sẽ bằng U2. U này bằng U1 bằng U2. U là bằng y nhân r cho nên U1 y1 nhân r1 bằng U2 bằng y2 nhân r2. Như vậy U1 sẽ bằng U2. Rồi. Đây, qua phần 2. Điện trở tương đương của đoạn mạch song song. Một công thức tính điện trở tương đương của đoạn mạch gồm hai điện trở mắt song song. Thì vì là mình có cái này, mình có là y bằng u nhân r. Và mình có là y này bằng y1 cộng y2 này. Nên nó sẽ tương đương này. Y là bằng u nhân r. U1 nhân r1 U1 cũng bằng U luôn, U2 cũng bằng U luôn, nên đặt ra ngoài. Nhầm rồi, nhầm rồi. Y là bằng U chia R, không phải nhầm. Đó. U1 bằng U luôn. Đó. Thì mình rút cái U đi. Vậy cái U với U mình bỏ đi thì nó sẽ ra. Đây con. Đúng nè. Y này bằng Y1 cộng Y2 này. Và Y này bằng U chia R này. Đây cũng bằng U chia R này, U1 chia R bằng U2 chia R. Và U bởi vì U1 là bằng U luôn. Thế U vô rồi mình rút U ra. Cái này U ra thì 1 2 R, rút U ra là 1 R1 còn 1 R2. U mình bỏ đi. Như vậy thì mình không nắm được thì mình nhớ cái này. Rồi bây giờ tại sao nó ra này? Thì cái này là mẫu chung nó là gì? Mẫu chung nó là R1 R2. 1 R này. Mẫu chung là R1 R2 này. Nhưng mà chỗ này mình nhân cái gì? Nhân cho R2 đúng không? Nhân cho R1. Như vậy R của mình nó là cái gì? Ok thế này.
Rồi mình sẽ lấy cái này nhân cái này chia cho này. Đảo cái số R1 nó chút nó đẹp, chẳng có gì hết. Nhưng mà mình nhớ luôn là R điện trở của mình là bằng tích trên tích dưới tổng, tích dưới tổng hay chưa. Rồi bây giờ qua cái phần này thí nghiệm để kiểm tra nè. Đây là thí nghiệm thôi. Bây giờ mình qua phần vận dụng này, vận dụng này rồi không nào đấy, mình vận dụng ngay coi nè. Đèn và quạt được mắc thế nào vào nguồn để chúng hoạt động bình thường. Bây giờ đọc cái đề này câu 4 nè. Trong phòng học đang sử dụng một đèn dây tóc và một quạt trần có cùng hiệu điện thế định mức là 220V. Thì hiệu điện thế của mỗi nguồn là 220V. Mỗi đồ dùng đó đều có công tắc và cầu chì bảo vệ riêng. Đèn và quạt mắc như thế nào vào nguồn để chúng hoạt động bình thường? Mắc nối tiếp hay là mắc song song? Nếu mắc nối tiếp thì U sẽ bằng U1 cộng U2. Và nếu mắc song song thì U sẽ bằng U1 bằng U2. Vậy là mình chỉ mắc song song thôi nha. Để cho nó U1 cộng U2 bằng 220V nè. Rồi câu B là vẽ sơ đồ mạch điện đó cho cái hiệu sơ đồ của quạt điện là chữ M. Nhiều vẽ cái sơ đồ thì coi thôi. Cái đồ sao? Sử dụng đèn dây tóc nè. Nhưng mà mình nó vẽ như thế này. Wow. Đó là xong. Đó. Xong rồi đó. Đúng không? Đây. Đây. Bây giờ hỏi nếu đèn không hoạt động thì quạt có hoạt động không? Nếu cái đèn này không hoạt động thì cái quạt này có hoạt động. Ở nãy bên kia là cái đèn không hoạt động thì cái đèn kia cũng không hoạt động. Còn mình bắt nối tiếp á. Nhưng mà mình bắt song song thì rủi ông này không hoạt động thì ông này có hoạt động không? Có. Vẫn hoạt động bình thường. Ví dụ giờ cái bóng mình bị hư tắt đây thì cái quạt mình vẫn chạy bình thường. Là không bị, là do là nhờ là mình bắt nối tiếp, bắt song song. Cái còn bắt nối tiếp là đứt cả là đứt sạch luôn á, không còn cái nào á, đi nối tiếp nhau mà. Là mình nói là vẫn hoạt động vì là mình mất song song. Rồi qua câu số 5. Câu số 5. Số 5 này. Con nào có số 5 đi. Đấy. Ghi cho tay, ghi cho tay. Tính cho điện trở R1 bằng R2 bằng 30V được mắc như sơ đồ này. Đây là mắc song song á. Mắc kiểu này. Bây giờ là tính điện trở tương đương của đoạn mạch đó. Trở tương đương mình dùng tính này. Ghi R tương đương mà. Bằng R1 nhân R2 gạch ngang qua.
rồi dưới là R1 cộng R2. Tiếp vào đó thôi, tiếp lên 30 nhân 30 này. Dưới là 30 cộng 30. Rồi không có tính, không có tính, rồi được đi cho 6 thôi. 15V, 15V. Rồi mình thấy so với điện trở này thì sao? Nó nhỏ hơn, nhỏ bằng một nửa thôi, đúng không? Được chưa? Rồi. Còn nãy nó tiếp thì lớn ra nhưng mình mất không sao nhỏ lại. Bây giờ câu B nè. Nếu mắc thêm một điện trở R3 bằng 30 ohm luôn vào đoạn mạch trên như sơ đồ hình 52 này thì điện trở tương đương của đoạn mạch mới bằng bao nhiêu? So sánh điện trở đó với mỗi điện trở thành phần. Nhập nó thế này. Nhập tới đây. Một cây R tương đương bằng một cây là một. Tới đây là một cây rồi. Một cây nào dưới đi một cây R tương đương bằng một phần 30 cộng 1/30 1/30 3/30 là bằng 1/10. Dưới mình ghi đây R tương đương bằng thử là tương đương mấy nhân chế đi nha. Cái nào nhân chéo nào? Chéo này, chéo không có để không có gạch nữa bằng luôn nữa gạch bằng mấy nhân chế chia nha. Mình nhân hết 4/30 đúng không? Không, chỗ này thôi nè, đi tính chị nữa ở đây bằng này thôi nha. Chéo đáy này nhân lên đáy chia chỗ này 10 nhân 1 10 chia 1/10 đi ra bằng 10 ôm xong như đó đó. Đúng. Không nữa thì làm sao đưa cái máy tính lên này nè. Đúng đây nè. Không biết quá bao. Quá mới này 1. Dưới này là gì? Alpha x. Không. Đi nữa. Alpha bằng đâu? Nó bằng mấy? Bằng 10 đúng không? Rồi ship con này. Đó, nó là 10 đó. Ship con cũng được. Rất là khó không? Rồi như vậy là xong rồi, xong cái bài này rồi. Đúng chưa? Như vậy đối với đoạn mạch gồm 2 điện trở mắc song song, cường độ dòng điện chạy qua mạch chính bằng tổng cường độ dòng điện chạy qua các mạch rẽ Y sẽ bằng Y1 cộng Y2. Hiệu điện thế giữa hai đầu đoạn mạch song song bằng hiệu điện thế giữa hai đầu mỗi đoạn mạch rẽ U sẽ bằng U1 bằng U2. Điện trở tương đương được tính theo công thức 1/R tương đương bằng 1/R1 cộng 1/R2. Cường độ dòng điện chạy qua mỗi điện trở tỷ lệ nghịch với điện trở đó Y1 chia Y2 sẽ bằng R2 chia R1. Vì mình chéo đã xảy ra đây là U1, mình nhân chéo đây sẽ ra U2, U1 sẽ bằng U2. Đây. Coi như mình kết thúc được 2 bài đoạn mạch vắt nối tiếp và đoạn mạch vắt song song. Như vậy bài học của chúng ta hôm nay đến đây là hết. Xin chào tạm biệt tất cả các bạn và các em.